Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với Health Stream buổi tối Chủ nhật ngày hôm nay. Và đây là lần thứ 3 mà Greg làm livestream để chia sẻ với các bạn những lời giải đáp cho những câu hỏi, những băn khoăn mà các bạn đang có trong cái quá trình mà các bạn bắt đầu tìm đến những cái cách thức về thải độc hay là chữa lành cơ thể một cách tự nhiên và tái tạo lại sức khỏe để có thể có được sức khỏe toàn diện và mạnh khỏe, bình an nhất trong cuộc sống này. Thì trong thời gian vừa qua thì Greg có chia sẻ khá là nhiều trên trang group thải độc tái tạo sức khỏe và có rất là nhiều cái tin nhắn cũng như là những câu hỏi của các bạn, và vì thế nên là Greg bắt đầu làm những cái chương trình như hôm nay để chúng ta có thể cùng trao đổi trực tiếp và trả lời được một cách kỹ lưỡng hơn, vì qua tin nhắn và comment thì thường là không có viết được dài lắm, và cũng có những cái câu hỏi nó rất là chung, nhiều người cùng hỏi một số cái câu hỏi khá là tương tự nhau, vì thế nên là chúng ta làm những livestream như này để có thể trao đổi được với nhiều người hơn. So a lot of people are saying hello to you. Yeah, I was Chào các seeing that bạn. in the comments. Yeah. Thì có thể là chúng ta sẽ bắt đầu với một số cái câu hỏi luôn ạ. Mình đã thấy có một câu hỏi của một bạn comment, đó là mình ăn thô, miệng nhạt nhẽo thì làm sao ạ? Already have one question on the comment here. Wow, So the fast. person is asking when they eat a raw food, so they feel kind of bitter taste or like I don't know how to explain nhạt nhẽo tiếng Anh là gì. Anyway, like bitterness in the mouth, or they can't taste very well when not eating. So you know what that feeling So I don't know exactly specifically for this person's case, but one thing that some people can have is they're not familiar with how to eat fruit properly. So the idea is, you never want to eat fruit that's not perfectly ripened. So for example, I don't know if anyone's ever eaten bananas before, but some people complain about that bit of a bitterness taste, or that dry, I don't know how to explain it, slippery feeling in the mouth. That's because the fruit sugars the starch hasn't been converted to fruit sugar yet in that banana. So you shouldn't eat a banana unless you see it with the brown spots on it. That means it's the starches in the fruit are converting to sugar. And it's not as pronounced in other fruits, but you definitely want to make sure the fruit is ripe. So the problem we have, sorry. Thì thường khi mà chúng ta bắt đầu ăn chay, ăn trái cây nhiều thì chúng ta quen với cái vị mặn, với lại những cái vị mà chúng ta thường nêm vào từ mắm muối rồi gia vị. Thế là khi bắt đầu mà ăn các cái hoa quả này thì cái vị giác của chúng ta nó cũng sẽ thèm những cái vị cũ. Thế và đồng thời là khi mà chúng ta ăn hoa quả thì thường chúng ta có thể chưa để ý đến cái việc đó là chúng ta cần phải ăn trái cây đã chín kỹ, đã chín, chứ còn không phải là nó mới ương hoặc xanh thì nó những cái chất của nó còn đang ở dạng ví dụ như là tinh bột hoặc là nhựa, mà nó chưa chuyển hóa hoàn toàn thành đường trái cây. Thế nên là khi mà chúng ta ăn thì nó có thể để lại những cái dấu ở trong miệng của chúng ta chẳng hạn, nên là khi mà nó làm biến chuyển cái vị giác của chúng ta khi mà ăn cái tiếp theo, hoặc là khi để miệng trống này nó cũng có cái vị gì đó nhạt nhẽo hoặc là đắng hoặc là gì đó, hoặc là nhựa. Thì khi mà chúng ta ăn trái cây thì chúng ta nên để ý, đó là nên ăn những cái quả đã chín hẳn. Ví dụ như chuối chẳng hạn thì chúng ta hay ăn những cái quả còn cứng, ăn nó dễ ăn hơn, nhưng thực ra thì lúc mà nó chưa chín hẳn thì nó còn là tinh bột và nó sẽ gây ra khó tiêu và để lại những cái nhựa và những cái tinh bột ở trong miệng hoặc là trong răng, hoặc là nó sẽ có một số cái biến chuyển trong vị giác của chúng ta. Nên là chúng ta lưu ý về cái vấn đề là ăn trái cây thì cần để ý là trái cây thật chín kỹ. Okay. And the other possible issue with that could be that, chemical sprays, we don't know exactly what the farmers were using on those specific fruits that you ate, but sometimes if they use a lot of stronger chemicals, sometimes it can leave a bit of a bitterness taste if you're eating the part that's been sprayed, if you didn't wash it well enough. Những cái trái cây mà mình ăn trực tiếp cả vỏ chẳng hạn thì cũng cần phải lưu ý, đó là chúng ta cần phải rửa rất là kỹ, ngâm kỹ để tránh cái trường hợp là nó còn những cái chất bảo quản hoặc là những cái bụi bẩn hoặc là những cái chất phun thuốc sâu cái thứ mà nó còn dính lại thì khi mà chúng ta ăn thì nó có thể làm cho có những cái vấn đề liên quan đến biến đổi về vị giác
hoặc là có những cái chất mà chúng ta có thể nếm được ở trong cái vị giác của mình, nó có thể là đắng, có thể là gây ra mất vị giác, nhạt nhẽo vân vân, thì chúng ta cũng lưu ý là rửa sạch trái cây đó. There are a few more questions. Should we move on to the next one? Sure. Let's move to the next. So this person has issues with stomach. So they're wondering if they can eat raw food. And she would like to ask your advice about a kind of menu or diet that can be variable to change. So đây là cái câu hỏi của bạn ở trên comment của mình không thấy tên, nhưng mà câu hỏi đó là mình bị viêm dạ dày thì ăn thô có được không, và xin thực đơn đa dạng. Can you give some advice for that? So if you have stomach issues, absolutely fruits would be better, because as we've said in the Facebook group, the fruits are the detoxifiers. So, when you have stomach issues, you have serious lymphatic interstitial congestion in the stomach wall. And, the acids are congesting and breaking down the tissue there. So fruits are helping to hydrate and alkalize and start to clean you out. But in her case, it sounds like there's a lot of the interstitial congestion. So I would recommend a good herbal formula, like a stomach tea, that will help to pull some of that from the stomach and clean it out a little bit. Okay. Thì đối với các cái vấn đề về dạ dày ấy, thì chúng ta lại càng nên tiến hành ăn trái cây, chuyển sang uống nước ép, ăn trái cây, ăn thô. Bởi vì là thực ra cái vấn đề về dạ dày ấy, là nó liên quan đến cái việc là nó quá dư axit và bị tắc nghẽn ở những cái tế bào, những cái mô, những cái thành tế bào của cái vùng dạ dày này, và nó mới tạo ra những cái vấn đề liên quan đó. Thì khi mà chúng ta chuyển sang ăn trái cây và uống nước ép trái cây và các cái đồ ăn tươi sống thì chúng có cái tính chất đào thải rất là mạnh, và nó kéo những cái tắc nghẽn, kéo những cái dịch nhầy, những cái axit dư ở trong những cái thành tế bào, đặc biệt là ở cái vùng dạ dày đó. Thì thực ra là về vấn đề dạ dày thì chúng ta lại càng nên chuyển sang ăn thô sớm, bởi vì nó sẽ còn liên quan đến tất cả những cái liên quan đến tiêu hóa nữa. Thì đồng thời để mà cái vấn đề về dạ dày được cải thiện một cách nhanh chóng thì không chỉ có ăn thô, mà chúng ta sẽ nên có kết hợp với một số loại thảo dược giúp cho phục hồi cái chức năng của dạ dày và cân bằng những cái yếu tố ở trong đó, ví dụ axit hay là những cái dư dịch nọ dịch kia, rồi chất nọ chất kia. Thì những cái thảo dược này chúng ta có thể tìm hiểu và tìm một cái loại phù hợp cho mình, hoặc là có thể uống cái loại kiểu như là trà thảo dược, thì là nó sẽ tác động trực tiếp lên cái thành dạ dày này, sẽ tốt cho việc phục hồi dạ dày. In regards to her food suggestions, just obey the food combining rules and eat the fruits that excite you, that you like, you enjoy. And in time, your taste buds will change and you'll start to be craving those foods rather than the unhealthy foods that you have been trained to or conditioned to like now. Thì đối với các thực đơn dành cho người dạ dày thì thực ra thì Greg cũng nói rằng là cứ lựa chọn thật là nhiều cái loại trái cây khác nhau và cứ tự tin để ăn chúng. Thì thực ra mà nói thì cá nhân mình thấy là ở Việt Nam mình có một số cái loại trái cây mà nó chua chát chẳng hạn, thì cái đó mình sẽ phải lắng nghe cơ thể mình. Nếu như mà mình ăn vào mình cảm thấy nó có cái biểu hiện gì đó bất ổn, ví dụ nó xót ruột hay là đau dạ dày hay có một cái biểu hiện gì đó, thì chúng ta cũng nên lắng nghe và lựa chọn những cái loại nó phù hợp hơn, lành tính hơn. Những cái loại mà nó lành tính, tức là các cái trái cây ngọt và mọng nước, ví dụ như là nước dưa hấu, quả dưa hấu, hoặc là những cái loại khác, xoài, na các thứ, thì thường là nó rất là lành cho dạ dày, chứ không có gì là đáng lo ngại cả. Chỉ có những cái loại mà nó có cái tính chua cao thì chúng ta nên để ý, chua chát nên để ý. So should we move to the next question? Let's do it, sure. I saw one in English about sugarcane juice. So so this question is about the quality of water. The tap water, they are worrying about like fluorine or chloride or things like that. So would these chemicals in water affect to our health? Oh, absolutely. Bạn về cái chất lượng nước, đấy là trong nước thường có fluor rồi là chlor các thứ, thì có ảnh hưởng gì không? Yes. Yeah, fluoride and chlorine, absolutely. So chlorine
it's used as a disinfectant to kill bacteria and things like that. But, that's what you smell when you go to the swimming pools. I can't stand it, the stink of the chlorine in the swimming pools. But we absorb that into our skin as well. And it's in the drinking water that we drink and consume. So yeah, it's not good. And especially fluoride. Fluoride calcifies the pineal gland. So if you're a spiritual person, that's not an area that you want to be blocked off and calcified for sure. Thì các cái chất mà họ dùng để mà tẩy sạch nước đó là fluor với chlor thì nó rất là độc hại, và đặc biệt chúng ta thấy nó ở những cái nơi như là bể bơi công cộng chẳng hạn là dùng rất nhiều cái chất đó, và kể cả trong nước máy cũng thế. Và tất nhiên là chúng có ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe của chúng ta, và thường thì chúng ta ví dụ uống nước vào này, hay là kể cả tắm rửa thôi, tiếp xúc với nó mình cũng đã bị hấp thụ một cái phần nào đó rồi. Cho nên chúng ta cũng nên để ý đến cái nguồn nước sạch và dùng cái lọc cho cái nước mình uống, và cái đầu lọc cho ví dụ vòi nước, rồi vòi tắm. Và cái chất fluorine ở trong nước á, đặc biệt là nó làm cho vôi hóa hay là cứng lại cái tuyến tùng của chúng ta. Nên là nếu như các bạn mà là một cái người mà quan tâm đến cái vấn đề liên quan đến tâm linh một chút, thì cái tuyến tùng này là cái tuyến mà giúp cho chúng ta tiếp nhận những cái chân lý và những cái trí tuệ và kết nối với vũ trụ sâu sắc hơn. Thì khi mà cái tuyến này nó bị tắc nghẽn thì nó cũng sẽ gây ra những cái mất kết nối, hay là tự nhiên mình cũng bị những cái sống không thuận tự nhiên, và mình có nhiều cái căng thẳng, lo âu, stress, rồi bệnh tật vân vân, vì mình không có cái kết nối vững chắc này với tự nhiên, với vũ trụ. Thì đây là một cái câu hỏi rất là hay ạ. So I would recommend, using a water distiller or a reverse osmosis to clean your water. Thì chúng ta có thể là dùng cái máy chưng cất nước là một cái phương án dùng để mà uống nước sạch, hoặc là cái đầu tư một chút vào cái máy lọc nước, bình lọc nước, để chúng ta uống nước nó sạch hơn. Và xin lỗi các bạn ạ. Và chúng ta có thể mua cái đầu lọc để lắp vào cái vòi sen tắm, hoặc là dùng cái hệ thống lọc nước trong nhà để dùng cho cả cái nước để chúng ta rửa tay, rửa chân, rửa mặt mũi, rồi là tắm nữa, thì cho nó sạch sẽ và không bị dính những cái chất độc hại này vào cơ thể mình. The next question is, I lose a lot of hair. What can I do? Đây là câu hỏi tiếp theo ạ. Bạn bị rụng tóc rất là nhiều thì phải làm sao ạ? So hair loss is primarily the suffocation of the hair cells. So they're not getting the proper amount of oxygen and nutrients delivered in the blood. So when there's a lot of lymphatic congestion in the head, it's kind of cutting off the proper amount of circulation. And it's, when you have a lot of the lymphatic congestion in the head as well, you're acidifying that area. So you're kind of, to use a metaphor, you're like spreading salt on the field, so nothing will grow. Thì cái vấn đề về rụng tóc ấy, thì cơ bản đấy là các cái vùng tóc của chúng ta không nhận được đủ lượng oxy và máu tuần hoàn lên não, lên vùng đầu, bởi vì nó có cái sự tắc nghẽn nhiều trong các cái tầng tế bào và biểu bì. Thì cái tắc nghẽn này là tắc nghẽn của hệ bạch huyết, chất thải bạch huyết. Và đặc biệt nữa là khi mà chúng ta bị dư axit nữa thì những cái tóc mà bị rụng ấy, đấy là vì cái tắc nghẽn nha, máu và oxy không lên tới này, không nuôi được, dưỡng được cái tóc đó. Thế còn tóc mà không mọc lại được tốt thì là bởi vì là bị quá nhiều axit và nó không có đủ cái chất dinh dưỡng, và cũng bị đốt cháy bởi axit nên là nó không có mọc ra được. Đấy, thì đây là cái nguyên nhân. Yeah. So, they want to get on a good brain and nerve herbal formula. They want to do the circulatory formula to help get the blood flow into those areas and help clean that up. And then as well, they want to be opening up the kidneys, clean up the colon, get the waste out of there to clean that area. And the diet is important as well, right? Very, very. Thì để mà khắc phục cái tình trạng này ấy, thì bạn có nói đến, một là chúng ta sẽ cố gắng để mở thận để thải bớt được những cái chất thải bạch huyết tắc nghẽn ở trong người ra này. Thứ hai là có thể dùng thêm những cái thảo dược hỗ trợ cho tuần hoàn lưu thông lên vùng đầu này, để có thể có đủ cái lượng oxy và máu lên được các cái tế bào, những cái chân tóc này. Và thứ ba đấy là cái chế độ ăn uống
Thì như chúng ta đã nói đến rất là nhiều ở trong các group và những cái bài viết, đó là về chế độ ăn thô, ăn chủ yếu trái cây, rồi là cái tháp biểu đồ của cái sự các cấp độ thải độc. Thì chúng ta ăn ở các cái cấp độ ở phía trên cao của tháp từ giữa trở lên chẳng hạn, thì nó cũng sẽ có cái tác dụng là giúp đào thải được những cái tắc nghẽn, giảm bớt được cái lượng axit kiềm hóa cơ thể, và vì thế thì nó cũng sẽ có tác dụng rất là rõ ràng lên những cái tầng biểu bì, tóc, da, tóc, móng này. Okay. Like, for example, I have hereditary baldness in my family. My mother's Oh. father was bald. My grandfather is bald. My dad, he lost all of his hair, everything, when he was 16 years old. And, Wow. had I kept going with the diet that I used to be on, I'm pretty sure I would have been bald too. So thank God I found raw foods and detoxing in that. Thì gia đình của Greg thì bố này, ông này, mẹ này thì đều bị hói, hói rất là nặng luôn, và bố của bạn ấy bây giờ là còn không còn tí tóc nào ở tuổi 60. Thì bạn ấy bây giờ là 41 tuổi. Thì cũng rất là may mắn là tóc chưa có rụng. Thực ra cũng không phải may mắn, mà bởi vì thực ra bạn ấy cũng đã để ý đến các cái chế độ ăn uống và sức khỏe từ 12 năm trước, và biến chuyển dần trong cái chế độ ăn, rồi là làm rất là nhiều cái chương trình thải độc. Và vì thế mà cái vấn đề về tóc thì có vẻ không ảnh hưởng gì đến bạn ấy. Chứ còn thực ra thì thường ấy, chúng ta thấy là cùng một gia đình cái chế độ ăn giống nhau ấy, thường ví dụ bố mà hói, con cũng gần như là cũng sẽ có cái xu hướng bị hói, đúng không ạ? Thì như bạn ấy là cả bố cả mẹ đều bị hói luôn, và cả ông luôn. Nhưng mà đến tuổi như bây giờ thì bạn ấy vẫn rất là ổn với các vấn đề về tóc này, nhờ vào chế độ ăn thô, thực dưỡng và thải độc thường xuyên, thì nó giúp cho những cái vấn đề này giảm đi rất là nhiều và tránh được chúng trong tương lai. Okay, thank you. There is a question written in English that you can read. I saw Is that, it okay yes. if we drink a lot of sugarcane juice every day? I wish I could say yes, because I'm sure, like this person, I love sugarcane juice too. I don't think it's harmful. I mean, certainly when you compare drinking sugarcane juice to eating regular foods, white rice and meat together and things, it's much, much better, of course. But in terms of one of the better juices to fast on, or have in an all-fruit diet, not great, because it does have a bit more of the complex sugar. Instead of just fructose, I believe it also contains glucose as well in that. So it might use a little bit more of the insulin from the pancreas, whereas just regular fruit juices, they can be absorbed directly into the cells without having insulin from the pancreas. Okay. Thì về cái vấn đề là chúng ta có nên uống nước mía hàng ngày hay không, là câu hỏi của bạn viết bằng tiếng Anh. Thì nước mía rất là ngon và Greg cũng rất là thích uống, bạn có nói vậy. Và nếu như chúng ta uống hàng ngày hay là uống nhiều ấy, thì thực ra mà nói thì nó vẫn là tốt hơn so với việc chúng ta ăn rất nhiều thịt, ăn rất nhiều cơm. Cái chế độ ăn uống như xã hội hiện đại mà chúng ta ăn rất là nhiều đó, thì nó vẫn còn tốt hơn như thế. Tuy nhiên là để mà so sánh với những cái loại nước trái cây khác hay là những cái nước ép khác chẳng hạn, thì có một chút chúng ta cần lưu ý, đó là nước mía thì ngoài đường fructose, tức là đường hoa quả ra, thì nó còn có một phần nào đó là đường phức hợp, glucose. Thế nên là khi mà chúng ta uống nhiều và thường xuyên quá thì có thể là nó sẽ làm cho cái lượng insulin trong máu nó tăng một chút, bởi vì nó sẽ cần để mang cái đường glucose này phân bổ trong tế bào. Và vì thế nên là thực ra thì cũng cái liều lượng nó cũng vừa phải, và chúng ta cũng không uống quá nhiều hoặc là quá thường xuyên. Thì chúng ta lưu ý đến cái vấn đề đó, đặc biệt là những cái người mà có vấn đề về tiểu đường chẳng hạn, thì lưu ý vấn đề này. Okay. So, but don't get me wrong, don't stop drinking it. I love it too. I'll drink some too. But just if someone was to ask me, oh, I want to do a 30-day juice fast of only sugarcane juice, I'd say maybe choose something else. Thì tức là không phải là chúng ta không nên uống và nên tránh nó hoàn toàn, bởi vì thực ra nó vẫn là một cái có đường fructose của trái cây, đường tự nhiên, thì nó rất là ngon miệng, nên là thực ra như Greg vẫn uống thôi, không có vấn đề gì cả, chỉ là chúng ta không nên uống quá nhiều và thường xuyên, hoặc là dùng nó là cái đồ uống dùng trong thời kỳ thải độc, tức là chỉ có uống nước mía
hàng ngày trong một thời gian dài thì ngoài ra là không có uống gì khác, chỉ có nước mía thôi thì nó hơi bị quá nhiều và chúng ta cần phải lưu ý đến cái liều lượng, chứ không phải là cần phải tránh hay là gì hoàn toàn. Okay. So there is this question of this person. She's doing the sunbathe every day and she has a lot of what's the word for that? Freckles, yes. And she's very upset about it. And as long as she doesn't take sunbathing, it's okay. It's gone. Me too. But yeah. Okay. Thì cái câu hỏi của một bạn về vấn đề là bị nổi tràm khi mà tắm nắng. Tràm tức là kiểu như là gì nhỉ? Giống như là tàn nhang phải không các bạn? Tàn hương phải không? Thì mình không biết mình có dịch đúng với cái ý về tràm này không. Tuy nhiên là mình nghĩ rằng ý bạn là nó là như kiểu cái tàn nhang nó cứ bị lốm đốm chấm nâu đúng không? Và ngưng tắm nắng thì nó lại lặn. Thì cái này bạn Greg cũng bảo là bạn ấy cũng bị. Yeah, so can you give some advice about that? So they're a different idea. I'm not 100% sure on this one because I haven't really looked into it, but for a lot of people, say of British or Scottish or Irish heritage, we're very pale-skinned people. So a lot of the very pale-skinned people, they do have freckles and they freckle very easily in the sun. That's mainly because of the melanin distribution in the skin. We have very low melanin and it's kind of clumped together in certain areas. So when the sun hits you and your skin tries to darken to protect you from the sun, it darkens unevenly because the melanin isn't spread evenly throughout the skin. Thì cái vấn đề mà bị tàn nhang này thì nó dễ bị xảy ra hơn đối với những cái người mà da ít sắc tố đen, ít sắc tố melanin. Và khi mà mình ở dưới nắng quá là mạnh hoặc là lâu thì những cái mảng melanin này nó tụ vào với nhau. So would you advise them to kind of avoid the harsh sunshine or something like that? She's asking about the solution. Yeah, for someone with that, I would recommend, not doing a lot of very intense sunbathing. There are some people that I've heard some people say that if you detox enough, you clean out enough and you strengthen the skin, they don't have that issue as much. I've never personally spoken to someone that's experienced that though, but I've heard that. Thì bạn ấy chỉ có một cái lời khuyên, đó là khi mà chúng ta muốn tắm nắng để có được vitamin D ấy, nhưng chúng ta không cần thiết là phải tắm dưới cái ánh nắng nó quá gay gắt. Và khi mà những người có cái tình trạng là lên những cái nám này ấy, thì một là người ta cái lượng sắc tố melanin bị thấp, hai là có thể là da nó yếu rồi, thì có nghĩa chúng ta cũng không nên là cố quá để mà gây ra cái tình trạng này. Bởi vì thực ra thì để mà hấp thụ vitamin D thì chúng ta cần có ánh nắng, nhưng không có nghĩa là chúng ta phải là ở giữa trưa và cái lúc nắng rất là gắt và cháy bỏng. Mà nắng nhẹ vào buổi sáng sớm hoặc chiều tối nó cũng đã là cái thời gian mà giúp cho da của chúng ta tổng hợp vitamin D được dưới cái ánh nắng nhẹ rồi. Nên là bạn có thể là điều chỉnh lại về cái quãng thời gian tắm nắng và cái liều lượng mà bạn tắm nắng đó. But she doesn't actually have it. It's an eczema problem, she said. She just wrote in the chat, not freckles, eczema. Oh, eczema. Okay. Okay, so can you give advice about that? Yeah, that's a different issue. So eczema, you've got a lot of the you've got a depressed organ. So the skin is an eliminative organ. So it's more an issue of cleaning out the skin. The skin is the third kidney. And when things aren't going well with the kidneys, your body will try to also eliminate through the skin. So eczema is part of that. You've got probably weak skin. I've never seen her eyes, so I can't verify that. With an iridology reading, you can see what is the condition of the skin, but I would guess she probably has a skin ring in the eye. Thì vừa rồi là mình có nói về cái vấn đề là bị nám dưới ánh nắng. Tuy nhiên là cái câu hỏi của bạn thực ra là hỏi về cái eczema, chàm da. Thì Greg cũng có chia sẻ rằng là cái vấn đề về eczema này, can you repeat that a little bit? It's congestion and acid. Yeah. So she likely, so it's congestion in the skin. The skin's not, the skin's very backed up lymphatically.
So the Oh. wastes are not eliminating well through that area, and then you have skin issues, like people have easily get rashes or eczema, pimples, things like that. So the body's trying to eliminate there. So it's a case of trying to clean out the skin. Thì cái da của chúng ta khi mà bị tắc nghẽn vì chất thải bạch huyết, và da là cái chúng ta thường ví nó là quả thận thứ ba, thì nó không đào thải được qua da và nó tích tụ ở dưới bề mặt trong bề mặt da, và nó tạo nên những cái vấn đề, ví dụ như là những cái mảng mẩn ngứa, hoặc là những cái mảng kiểu như là bong tróc, tràm da, eczema các thứ đấy. Thì cái vấn đề này nó liên quan đến tắc nghẽn và đào thải chất thải bạch huyết. Thì khi mà chúng ta đào thải được tốt thông qua thận và có những cái hỗ trợ về thải độc da nữa, thì chúng ta sẽ thấy những cái biến chuyển tích cực. Và với những cái chế độ ăn mà chuyển sang ở cái cấp độ cao trong cái tháp thải độc, thì chúng ta sẽ thấy những cái biến chuyển sớm hơn. Thì Greg cho rằng là cái vấn đề của bạn ấy, thì nếu như để mà xem cái vân mắt của bạn, thì có lẽ nó sẽ có một cái vòng nằm ở cái vùng da bị tắc nghẽn, không có đào thải được qua da. Thì tuy nhiên là cái này là cái nhận định sơ bộ thôi khi mà trao đổi với bạn qua cái comment như vậy. Okay. There are a lot of questions, so I'm trying to catching up. Yeah, I don't think we'll have enough time for all of them. I'm surprised how many. Mình thấy có rất là nhiều comment của các bạn, và chúng ta sẽ cố gắng là đi lần lượt, và nếu như chúng ta không có kịp để trả lời hết thì mong là các bạn cũng sẽ thông cảm. Chúng ta sẽ cứ lần lượt trong buổi hôm nay, và có thể là tiếp tục buổi sau nữa lại quay lại những cái vấn đề chưa được giải quyết ha các bạn. Thì mình sẽ tiếp tục đọc câu hỏi tiếp theo, đúng không ạ? So the next question is em ăn quá nhiều thịt đỏ và tinh bột trong khẩu phần hàng ngày, áp lực lớn cho thận là phần lớn nguyên nhân dẫn tới rụng tóc. Yeah, đúng rồi bạn. Vấn đề vàng da trong quá trình ăn thô để chữa lành và cách khắc phục như thế nào? Okay, so this question is about the skin tone. It becomes very yellowy when you change into raw diet. So yeah, so this person is concerning about that and asking you for the solution. So with this issue, I don't know exactly her case, but a lot of the time with the yellowing of the skin, it has to do with the weak liver. So the liver is not able to properly filter and process things, especially with the yellow and orange foods. So foods that are very strong orange or yellow are very high in beta carotenes, which is a vitamin that can be transferred into vitamin A later on in the body. And when you have an overload of the very rich beta carotene foods and your liver's not working properly, you can start to get yellowing of the skin. Thì cái vấn đề mà liên quan đến vàng da, khi mà chúng ta bắt đầu chuyển sang chế độ ăn thô và rất nhiều trái cây, thì là cái gan của chúng ta bị yếu. Và ngày xưa người ta bảo là vì sao gan bị bệnh gan là vàng da ấy, thì thực ra cái cơ chế của nó đó là trong những cái trái cây mà nó chủ yếu là màu vàng với màu da cam ấy, thì nó có cái chất carotene, right? Chất này gọi là và cái chức năng gan của chúng ta đó là chuyển hóa cái carotene này trở thành vitamin A. Nhưng khi mà gan của chúng ta nó không có hoạt động tốt, nó bị suy yếu chức năng, thì nó không có chuyển hóa được, và cái màu sắc, cái chất carotene này nó vẫn cứ ở cái trạng thái mà nó chưa được chuyển hóa đó, và nó làm cho cái da của chúng ta bị trở thành màu sắc vàng. Cái thời gian đầu khi mà chúng ta bắt đầu chuyển sang chế độ ăn này, thì thường là chúng ta ăn nhiều những cái trái cây màu vàng, màu da cam hơn nhiều so với bình thường, phải không ạ? Nên là thường thì cái dấu hiệu này cho thấy là cái gan của chúng ta bị yếu. Yeah, so what's the solution, sir? Well, for now, you want to try to limit the intake of the strong yellow or strong orange colored foods. So for example, mango, pumpkin, sweet potato, if you're still eating cooked foods, are examples of that. And then try to take herbs to strengthen the liver and flush it out. You could do a liver flush detox, and then you can take some of the liver herbs to help strengthen and build up the liver. Thế thì để mà khắc phục cái tình trạng này ấy, thì thực ra thì chúng ta cũng cần phải hiểu rằng nó cũng là một cái quá trình. Chúng ta có thể là cắt giảm bớt vào cái thời gian mà gan của chúng ta vẫn đang yếu này, cắt giảm bớt những cái trái cây màu vàng đi, ví dụ như là cam, xoài, gì nữa ta, cà rốt,
Vì nếu như chúng ta ép nước có cà rốt thì cũng cắt giảm những cái màu vàng, màu da cam này đi. Và nhưng mà về lâu dài ấy, thì không phải chỉ là cắt giảm là xong, mà chúng ta sẽ cần phải tập trung vào cải thiện cái chức năng của gan bằng cách đó là có thể chúng ta sẽ thực hiện cái chương trình liver flush, tức là xả những cái độc tố tích tụ, xả chất thải bạch huyết, xả những cái sỏi, những cái nang chẳng hạn đang có ở trong gan của chúng ta, thì chúng ta có thể tham khảo những cái chương trình gọi là liver flush để xả đi nè. Với lại là sẽ dùng những cái thảo dược hỗ trợ cho gan để gan khỏe hơn, phục hồi lại cái chức năng của nó. Thì dần dần đó, trong cái quá trình mà thải độc tốt này, rồi là ăn uống thuận tự nhiên này, thì dần dần cái gan của chúng ta sẽ khỏe mạnh trở lại. Và vào cái lúc mà nó khỏe mạnh rồi thì cái việc chúng ta ăn nhiều các cái loại trái cây phong phú, cả màu vàng, màu cam thứ, thì nó sẽ không còn cái vấn đề nữa. Ok. Câu hỏi tiếp theo đó là: trước em sinh em bé, tay chân em bị tê. Từ hồi em biết qua phương pháp ăn thô, em thấy tay chân em không bị tê và tóc mọc lên rất nhiều và không bị rụng nữa. Đây không phải câu hỏi mà là một cái chia sẻ. Cảm ơn bạn đã comment chia sẻ. Có một câu hỏi tiếp theo đó là: em ăn thô được 70%, được khoảng 3 tháng, còn lại ăn chay, cũng ít ăn thịt ạ, mà rụng tóc nhiều, khoảng 2 tháng nay không đỡ. Đây vẫn là cái comment liên quan đến rụng tóc ạ. Thì như lúc nãy các bạn có nghe chia sẻ của Greg rồi đấy ạ. Cảm ơn các bạn đã tham gia vào buổi hôm nay và có rất là nhiều comment thú vị. Và there are a few comments saying that your voice is so nice and your American accent is really nice and they enjoying it. Canadian. Oh, Canadian, yeah, but they call American accent. North American, so yeah, that's correct. Oh, thank you very much for whoever said that. Greg là người Canada, thì mình vừa mới đọc comment là cái giọng Anh Mỹ của anh ấy khá là hay. Thì thực ra là giọng Canada, Bắc Mỹ ạ. Có một cái câu hỏi này khá là nhiều người cùng hỏi ạ, đó là sau một thời gian ăn thô thì các bạn cảm thấy là mệt mỏi này, hay là đau đầu này, và cảm thấy cũng hơi mất niềm tin một chút và không biết là phải làm sao. Thì cái comment này mình xin đọc cụ thể hơn một chút, đó là: mình mới nhịn ăn thô 24 giờ 4 lần. Lần nào nhịn xong cũng mệt, kéo dài tới 1-2 ngày tiếp theo vẫn mệt, đúng không ạ? Sau đó thì uống nước ép cam và ăn trái cây hoặc sinh tố, và chuyển qua ăn thô được tầm 8 tháng. Hiện giờ ăn thô tầm 80%. Thịt cá tháng 1-2 lần nhưng rất ít. Mình vẫn tập nhịn ăn nữa này. Và bạn muốn hỏi xem là có nhiều người cũng bị mệt mỏi như vậy không? Và đây cũng là câu hỏi mà hôm nay Greg có nhận được, đó là ở trên group á, đó là mình xin phép đọc lại một chút, đó là đây, mình ăn thô và có cả uống thêm nước ép này, có thải độc đại tràng này, có phơi nắng, yoga, chạy bộ này, tức là rất là đầy đủ thường xuyên. Và thường ăn cũng khá là nhiều các loại trái cây phong phú. Tuy nhiên dạo này cơ thể gần như là không có năng lượng và cảm thấy mệt mỏi, không có nhiều năng lượng, rồi đau đầu. Okay, so this is a question about quite a few people have the same questions actually, that they feel tired and sometimes headache or low energy and low appetite after a couple of months, or sometimes sometime that they started eating raw and they just feel this issue. And can you give some advice for them, please? Yeah, absolutely. So one of the most common problems is the blood pressure. So what happens is, after years of eating horrible food combining and foods that are causing acid congestion and breakdown in your body, one of the defenses that your body has is using cholesterol to protect your interstitial tissues from the acids. And another one is inflammation. There are others too, calcium and water, using water, but the main thing with the blood pressure is the inflammation your body uses to try to speed up blood and circulation in that area to protect it from the acids.
So many people are very inflamed and they have artificial blood pressure numbers. What I mean by that is, like, say they have 120 over 80. What the top number is the sorry. Bạn ấy giải thích khá là dài và khá là chuyên môn mà mình sợ là mình không có nhớ được hết, nên mình phải xin phép ngắt lời để tạm dịch qua một chút đã. Đó là cái vấn đề mà cảm thấy mệt mỏi này nó chủ yếu đang liên quan đến cái tuần hoàn máu bị thấp. Và cái vấn đề này á, đó là bởi vì qua rất là nhiều năm mà chúng ta ăn những cái đồ ăn gây tắc nghẽn á, và các cái cơ quan nội tạng của chúng ta bị sưng tấy, bị dư axit và bị tắc nghẽn rất là nhiều. Và chưa kể đến việc đó là chúng sẽ phải dùng canxi ở trong cơ thể để trung hòa. Thực ra vừa rồi bạn ấy giải thích khá là nhiều và nó hơi đi sâu một chút mà mình xin phép được hỏi lại. Okay, so you were explaining about low blood pressure due to Right. acid Inflammation, acidosis and inflammation. acidosis. Yeah. And the body needs to use calcium, stuff like that, right? Yeah, well, the main issue is the inflammation part, and Okay. the cholesterol. So I forgot about that. mm, So can you explain a bit about the cholesterol one? so your body uses lipids, which are fats, to help buffer the system from getting burned from the acid. So, you know, when people have the heart surgery or heart attack and things like that, the cholesterol thickens into the interstitial walls of the veins and causes a lot of pressure and blockages. Thì có một cái vấn đề nữa mà bạn ấy nói đến liên quan đến cái huyết áp thấp này, đó là cái cholesterol. Thì cơ thể của chúng ta dùng cholesterol này để gọi là ngăn chặn axit và ngăn chặn những cái sự tấn công của độc tố và tắc nghẽn. Và so the cholesterol, I just tried to explain a little bit about that, but I haven't seen the correlation, so I can't really explain because well. I have to keep stopping for the translation, so Yeah. I'm getting to that part now. So when you have the numbers, like you say, oh, it's my top number on the blood pressure is 120, that's good, but that's not your actual number. That's a number artificially increased from, you know, inflammation and cholesterol. So when you start eating the raw foods, you're starting to clean your body and reduce inflammation, and then you can see your real numbers. Then the numbers come down without the inflammation. So then it's just a matter of, once you're doing the raw and you're cleaning your body out, then you need to strengthen the adrenal glands, strengthen the kidneys, and build them back up. Okay, so the tiredness, the low energy relating to adrenal fatigue and the low blood pressure and fatigue, you know, when you get up and you feel dizzy, things like that. I'll address the energy after that. The energy is a different matter. Okay. Thì bạn ấy đang giải thích về cái vấn đề thứ nhất ấy, đấy là cảm thấy mệt mỏi. Thì nó liên quan đến cái việc đó là khi mà chúng ta đang ăn cơm ăn thịt thì khi mà chúng ta đo huyết áp chẳng hạn, sẽ thấy được cái chỉ số nó thường dao động ở cái mức độ ví dụ 70, 80 mà chúng ta nghĩ là nó tốt. Thế nhưng thực chất thì đây là khi mà cơ thể nó đang phải dùng quá nhiều cholesterol để có thể cân bằng lại cái lượng axit dư và những cái tắc nghẽn. Thì khi mà chúng ta bắt đầu ăn trái cây, rau củ quả, đồ ăn thô thì chúng ta không có một cái lượng cholesterol này để mà gọi là gì nhỉ, để mà chống lại một số cái vấn đề trước đây của cơ thể, mà nó sẽ thể hiện đúng được cái mức độ cái vấn đề thực chất của cơ thể mình nó đang và đã như thế nào. Tức là khi chúng ta ăn cơm thịt nó đẩy vào những cái cholesterol và những cái chất mà nó giúp cho chúng ta gọi là gì nhỉ, có nhiều năng lượng, nhưng nó là năng lượng như kiểu là chỉ là cái năng lượng ảo ở đấy thôi. Thế còn khi mà nó không có cái cơm thịt đó vào thì mình mới bắt đầu nhìn thấy rõ được mình đang ở đâu, hay là cái vấn đề của mình đang ở đâu từ trước đến giờ. Và cái vấn đề chủ yếu mà Greg nói đến đó là vấn đề liên quan đến tuyến thận và thượng thận. Thì cái suy yếu của tuyến thượng thận và thận thì nó biểu hiện ra cơ thể rất là mệt mỏi. Mà trước đây thì mình không có thấy, bởi vì nó bị che lấp đi thôi. Chứ còn vấn đề là bây giờ khi mình bắt đầu ăn thô thì mình mới bắt đầu thấy được cái tình trạng thực sự của cơ thể mình. Chứ không phải bây giờ mình tự nhiên bị mệt đi vì gì đâu, mà là mình thấy được cái tình trạng thực sự của cơ thể mình nó đã như vậy. Và bây giờ nó biểu hiện ra một cách trực tiếp hơn, mà khi mà không có những cái
che phủ trên nó nữa. Okay, so I So the just energy, the low energy I wanted to address too is, so when you start eating cleaner foods and you're starting to hydrate and cleanse the body, some people feel fatigue from that. They feel low energy. So one of the problems is you're stopping the eating of stimulants. So these days, people have a very rich stimulant diet. So they're drinking a lot of coffee. That's a stimulant. They're drinking energy drinks. Meat is a stimulant. It also has the hormones from the animal. When an animal is terrified of being killed at the slaughterhouse, it pumps them full of endorphins. That's in the meat when you eat it as well. So it's very stimulating. When you remove those things, your energy levels come down. And the other side of the energy thing is when you start to when your body wants to start to heal and improve, it starts to take more energy and divert it towards healing. So you can also feel a little bit tired from that initially. Yeah. Thì, nếu như mà các bạn có thể hiểu được tiếng Anh thì sẽ rất là tiện vì bạn ấy giải thích rất là kỹ và sâu. Mình sợ là cái đoạn nó khá là dài, mình dịch lại cơ bản thì có thể là nó có một chút thiếu sót gì đấy, thì mong là các bạn thông cảm vì là mình cũng cố gắng để nhớ cái gì mà bạn vừa nói thôi. Bạn vừa giải thích đấy là cái vấn đề liên quan đến mà chúng ta cảm thấy rất là mệt mỏi và thiếu năng lượng, cảm thấy nó không có tràn đầy năng lượng như trước đây ấy. Thì cái vấn đề thứ nhất đó là trước đây chúng ta thường ăn những đồ ăn có tính kích thích và năng lượng, kích cái mức năng lượng lên cao. Thì ví dụ như là chúng ta uống cà phê hay là uống nước tăng lực hay là những cái đồ ăn, đồ uống mà có chất kích thích đó là bao giờ chúng ta cũng cảm thấy rất là hưng phấn, rất là khỏe mạnh, rất là nhiều năng lượng, đúng không ạ? Thì thịt cũng vậy, thịt cũng có cái tính chất là kích thích này. Thì khi trước đây chúng ta ăn ấy, chúng ta thấy khỏe mạnh bình thường, lúc nào cũng có năng lượng và chúng ta nghĩ mình khỏe. Thế còn khi mà chúng ta không có những cái chất kích thích đó thì dần dần thì cơ thể mới bắt đầu bộc lộ ra được cái trạng thái thực chất của nó, không có những cái chất kích thích nữa để làm cho mình hưng phấn và cao trào nữa, thì mình chỉ ở cái mức mà mình vốn thực chất là như thế. Thế và cái vấn đề thứ hai mà liên quan đến cái năng lượng thì trong cái quá trình mà chúng ta bắt đầu ăn thô với tỷ lệ rất là cao thì cơ thể dành rất nhiều năng lượng vào việc chữa lành, đào thải và chữa lành. Đó thì thường thì cái quá trình mà chúng ta thải độc và tập trung vào chữa lành của cơ thể, chúng ta cần có cái sự nghỉ ngơi khá là nhiều, bởi vì cái năng lượng dành cho việc chữa lành này rất là lớn chứ không phải là ít. Và vì thế nên là nếu như chúng ta vận động lại còn nhiều hơn trước, hoặc là có những cái hoạt động cao độ nào đó, những cái hôm đó thì chúng ta sẽ cảm thấy chúng ta bị thiếu năng lượng, bị mệt, vì là cái năng lượng của chúng ta thành ra là cần nhiều hơn trước rất là nhiều, nó còn tập trung vào cái quá trình thải độc và chữa lành trong cơ thể nữa. Thì hy vọng rằng là các bạn cũng đã hiểu rõ hơn cái cơ chế của nó. Yeah, so what is the solution? Do you have any advice for this? Well, you mean for the low energy. So I would be trying to strengthen. Yeah, I'd be trying to strengthen the eliminative organs to improve the process, to make it a much shorter process. And I'd be just trying to do a lot of juicing too. Because when you remove the foods and you just do the juices, then the body has much easier time. It can divert a lot more energy towards the healing process. And the juice is also easily absorbable, so it's quick energy for the body. Thì mình vừa hỏi Greg về cái phương án nào giúp cho cái tình trạng này được cải thiện, đó là khi mà chúng ta cảm thấy mệt mỏi rồi không có năng lượng thì làm nào thì cái quá trình này chúng ta có thể là bổ sung ngay cho cơ thể những cái nước trái cây ép. Thì thường thì nước trái cây này nó có rất là nhiều năng lượng và chúng ta hấp thụ nó rất là nhanh vào tế bào, vào máu, và vì thế nên là chúng ta sẽ cảm thấy mình phục hồi rất là nhanh. Thì các bạn có thể thực hiện và quan sát xem là nó có cái sự biến chuyển hay không khi mà mình bổ sung vào cho cơ thể những cái nước ép trong cái lúc mà nó cần thiết này, để mà có được cái năng lượng cho việc thải độc, chữa lành, và đồng thời là những cái năng lượng cần thiết cho những cái hoạt động thường ngày của chúng ta. Những cái hoạt động nó cũng rất là... Oh, sorry. Yeah. You can also try a bit of the stimulating herbs if you need a quick pick-me-up. So something like ginseng or maca root is very kind of energizing.
Thì ngoài ra thì các bạn có thể bổ sung thêm một số cái, nếu như các bạn cảm thấy thực sự cần thiết thì bổ sung thêm những cái thảo dược mà nó giúp cho năng lượng cơ thể được nâng cao hơn, ví dụ như là sâm hoặc là maca, rễ maca. Và lúc nãy bạn Greg cũng có nói đến cái việc đó là chúng ta cần tập trung vào giúp cho cơ thể nó thải độc nhanh hơn, thì cái quá trình này nó diễn ra nó cũng sẽ cái quá trình mệt mỏi đó nó cũng sẽ ngắn lại hơn. Đó, tức là chúng ta mà giúp cho thận thải độc tốt, rồi da thải độc tốt, rồi ruột, rồi gan thải độc tốt nhanh chóng, thì cái quá trình mà chúng ta cứ cảm thấy nó mệt mỏi này nó cũng sẽ ngắn lại. Thì đây là những cái lời khuyên mà Greg đưa ra, hy vọng là nó có hữu ích cho các bạn. Okay. Mhm. There is a question asking about so before and after a long fast, what do I need to take note of or prepare? Before and after? Before and after? So before a fast... sorry, about the diet. What do I need to know about the diet before and after a long fast? Thì câu hỏi này là về chế độ ăn trước và sau khi nhịn ăn dài ngày thì nên có những cái lưu ý gì? Okay. So before a fast, you should always start with getting into all fruits before going into the fast. Like for an example, if it's a juice fast or a water fast, don't just be eating cooked foods and white rice and meat right before starting the fast. Ease into it. Start having some fruit for a few days or more before. And then also when you're coming off the fast, remember the 1/3 rule. So for example, if you're doing a 21-day juice fast, when you're coming off of it, make sure that you do 7 days of only fruit before you start adding in more complex foods, if that's what your goal is, to go back to eating cooked foods or whatever like that. So cái câu hỏi vừa rồi liên quan đến chế độ ăn trước và sau khi thải độc dài ngày, fasting dài ngày thì Greg có nói đến đó là chúng ta cần phải ăn trái cây trước khi bắt đầu một cái lộ trình nhịn ăn dài ngày này, và sau đó cũng là quay trở lại với việc là ăn trái cây trước đã. Thì thay vì việc đó là chúng ta ăn rất là nhiều cái đồ ăn khó tiêu như là cơm thịt vân vân ngay trước khi bắt đầu cái giai đoạn nhịn ăn, rồi sau đó lại ăn ngay cơm thịt vào, thì nó cũng sẽ rất là có những cái vấn đề mà cơ thể có thể gặp phải. Và chúng ta lưu ý đến cái nguyên tắc đó là 1/3. Đó là nếu chúng ta ví dụ làm thải độc 6 ngày thì trước khi bắt đầu 2 ngày chúng ta chuyển sang ăn trái cây, và sau khi kết thúc 2 ngày chúng ta cũng bắt đầu ăn trở lại bằng trái cây. Thì chúng ta lưu ý những cái vấn đề này. So just to be careful, it's very dense cooked foods can be dangerous coming off of fast. So there was one man, I can't remember the exact story, but he was older and he had a lot of health problems, and he just tried a very long, it was either a juice fast or a water fast, a very long one. And his daughter, who was a medical nurse, was very afraid for him, like, oh, you're losing too much weight, we need to get you fed. And she cooked him a big steak and some potatoes, cooked potatoes, which it's the worst combination. It's the densest food that you can eat. So he died from that. It was too much of a shock for the system, going from just water or juice for a long time and then suddenly eating these foods. So, slowly come back. Thì có một cái câu chuyện này Greg chia sẻ thì các bạn cũng lưu ý, đó là một cái bác này ở bên Mỹ, bác ấy làm một cái chương trình nhịn ăn thải độc rất là dài, 1-2 tháng gì đó. Thì sau khi mà kết thúc cái lộ trình đó thì con gái của bác ấy lại là làm y tá ở trong bệnh viện, thì con gái rất là lo lắng vì bố cả 1-2 tháng không có ăn gì. Thế là ngay cái ngày bữa đầu tiên khi ông ấy bắt đầu ăn trở lại thì cô ấy nấu cho ông ấy một cái bữa ăn rất là thịnh soạn, bao gồm có khoai tây nghiền, rồi là thịt thà, rồi beef steak, cái bít tết. Và ông ấy ăn một cái bữa rất là thịnh soạn này và rất là đầy đủ các cái món ăn này. Và rất tiếc là ông ấy mất, bởi vì cái hệ thống tiêu hóa của ông ấy không thể hoạt động được, bị ngừng hoạt động khi mà bị sốc, khi mà bắt đầu ăn trở lại, ăn một cái chế độ nó quá là khó tiêu và nó rất là đậm đặc. Những cái khó tiêu nhất thì lại có trong cái bữa ăn đó, và thế là ông ấy bị mất vì cái việc quay trở lại quá gấp và quá
đồ ăn quá nặng này, và nó làm cho cả cái hệ thống tiêu hóa của ông ấy ngừng hoạt động. Đó, thì chúng ta sẽ phải rất là cẩn thận khi mà quyết định làm những cái chương trình thải độc dài hơi, và cần phải có một cái sự chuẩn bị kỹ lưỡng về cái kiến thức, và có một cái sự chuẩn bị thật là chu đáo liên quan đến cái chế độ ăn hợp lý này. Đó là nó phải giảm dần đến cái đoạn nhịn ăn, xong mới tăng dần lên, chứ không phải tự nhiên đang ăn rất nhiều xong tụt xuống không ăn gì, xong rồi đến cái ngày kết thúc nhịn ăn, cái ăn một cái mà nó rất là khó tiêu, thì cái đấy nó sẽ làm khủng hoảng trong cái hệ thống của cơ thể chúng ta và gây ra những cái vấn đề không đáng có. Thì mong rằng các bạn có thể là ghi nhớ và lưu ý những cái vấn đề này, và lựa chọn cho mình một cái quãng thời gian nhịn ăn nó sao cho phù hợp với cái khả năng của mình và với cái điều kiện hoàn cảnh của mình, và chuẩn bị thật kỹ lưỡng. Okay. So there is this question relating to the previous one. Sorry. I was just going to say, maybe we have enough time for 2 more. We'll try to do maybe 2 more questions, I guess. So there is this part of the question relating to the previous one, about the low energy and feeling tired. Cái câu hỏi liên quan đến câu hỏi trước, là khi mà chúng ta bắt đầu ăn thô thì cảm thấy mệt mỏi, thiếu năng lượng, thì mình thấy có một cái đoạn mà cái comment này nói đến, đó là bạn em ăn thô với mục đích giảm mỡ thừa và giảm cân, nhưng mà lại thấy bụng to hơn và đi đo máy thì trong body mỡ nội tạng lại bị tăng. Thì cái câu hỏi này mình thấy nó có một cái điểm đặc biệt này mà mình nghĩ là chúng ta nên hỏi Greg. So this person started raw diet with the intention to lose weight and lose fat in the body. But she noticed the belly become bigger, and she went for a checkup, I guess, and the fat in the system or in the body increased. So yes, so she's kind of doubting and worrying, and would like to ask you for some advice on this. Again, with that kind of thing, I would need to see her eyes and see what her issues are. It's hard to say and get some specifics as to what exactly she's eating. How much is she eating? Is she physically active? Does she have a history of digestive issues in the family, genetic weakness? It's difficult to say exactly for her without knowing more. Okay. Thế thì với cái câu hỏi này ấy, thì có lẽ là bạn có thể nhắn với bạn ấy là thực ra thì Greg chưa biết được cụ thể là bạn ấy ăn những cái gì, ăn liều lượng bao nhiêu, và cái vấn đề sức khỏe, những cái cơ quan chức năng ở trong cơ thể, cái tình trạng nó như thế nào trước khi bắt đầu ăn. Thì khi mà không có được những cái thông tin này thì nó cũng rất là khó để mà đưa ra được một cái lời khuyên chính xác và đúng đắn. Thế nên là nếu như mà bạn ấy thực sự mà muốn biết được cái vấn đề nằm sau cái là nguyên nhân gây ra cái tình trạng này, thì có thể là có thể liên hệ với Greg để mà đi sâu vào về các cái thông tin cụ thể hơn liên quan đến chế độ ăn, cụ thể ăn những gì, ăn liều lượng bao nhiêu, và các cái tình trạng sức khỏe và tình trạng của các cơ quan chức năng thông qua cái việc là kiểm tra vân mắt và các cái tiền sử sức khỏe chẳng hạn. Thì như vậy thì bạn ấy mới có thể đưa ra được cái lời khuyên nó chính xác hơn. Thì bạn có thể nhắn tin đến bạn ấy, có thể liên hệ với Greg nha. Cảm ơn bạn. So I'm sorry, I can't answer that one better, but without more information, because that's more of an individualized issue. That's not a common issue that people have on fruit. Bởi vì thực ra thì cái vấn đề này nó khá là hãn hữu, không phải là một cái tình trạng phổ biến, cho nên nó có lẽ là liên quan nhiều đến cái tình trạng rất là cá biệt của cá nhân, nên là bạn ấy không thể nào mà đưa ra được một cái lời khuyên chung được. Mà nếu như bạn quan tâm thì có thể liên hệ với bạn ấy để có thể đi sâu hơn vào vấn đề, được không ạ? Có lẽ là chúng ta sẽ chỉ tiếp tục được khoảng 1 đến 2 câu hỏi nữa thôi ạ. Thì mình sẽ xin phép đi vào câu hỏi, đó là huyết áp và nhịp tim của mình thấp hơn bình thường, mình phải làm gì để cải thiện? So this is a question regarding low blood pressure and we answered that one. Heartbeat is low. Yes. So how to improve this issue?
So that for the low blood pressure and the heart problem, the adrenal glands are responsible for the control of the autonomic nervous system, which is the subconscious actions in the body. So breath, heartbeat, and peristalsis, the movement of the colon for bowel movements, are basically regulated by the adrenal glands, and they also help regulate with blood pressure and heartbeat. So you need to clean out the body and you need to strengthen and fortify the adrenal glands, build them back up. A really good herb that has kind of fast reaction with improving blood pressure is licorice root. Mình lại phải xin cắt ngang để giải thích ạ. Vừa rồi thì Greg có nói rằng các cái vấn đề liên quan đến tim mạch này và huyết áp thấp, tim đập chậm chẳng hạn, thì đa phần là liên quan là do cái tuyến thượng thận và tuyến thận của chúng ta, chúng quản lý hay là điều hành cái hệ thần kinh tự động. Hệ thần kinh tự động này tức là gì? Tức là chúng điều khiển những cái chức năng mà chúng ta không cần phải làm, nó vẫn hoạt động. Ví dụ như là chúng ta thấy rằng là tim tự đập này, máu tự bơm này, rồi đường ruột tự vận hành, tự thải độc, tức là những cái chức năng trong cơ thể nó vận hành một cách tự động này, thì nó được điều khiển, không phải cái hệ thần kinh trung ương ấy mà điều khiển những cái hoạt động này ấy, nó liên quan đến cái tuyến thượng thận và tuyến thận. Thì khi mà hai cái tuyến này đang có vấn đề thì nó sẽ liên quan đến những cái hoạt động về tim mạch này, và những cái chức năng ví dụ như tiêu hóa, hấp thụ nó cũng sẽ không được tốt. Thì để mà cải thiện cái vấn đề này thì chúng ta sẽ phải cải thiện cái tuyến thượng thận là trước tiên, và tuyến thận. Okay, can you carry on please? Oh, I was just saying the cleaning out the adrenals, and for low blood pressure specifically, licorice root is a good herb to use for that. You definitely don't want to licorice root. So Licorice, root, ROOT. I can't type for some reason in the live stream, so okay. I would type it, but I can't for some reason. Thì để mà liên quan trực tiếp đến cái huyết áp thấp này ấy, thì có một cái loại thảo dược đặc trị dùng cho tuyến thượng thận giúp cho cái huyết áp thấp. Đó là cái tên mà bạn ấy vừa nói đến. Can you repeat the name again for the herb? Yep, it's Licorice, licorice. Licorice. Okay. Thì đây là cái tên này, chắc là lát nữa mình sẽ phải someone typed it, just not the D but an E at the end. Đúng rồi, licorice, chữ E ở cuối cùng, thì các bạn có thể tra từ điển và xem trên Google cái tiếng Việt của cái loại thảo dược này là gì. Nó là cái loại giúp cho tuyến thượng thận, bổ trợ tuyến thượng thận và trực tiếp vào cái việc đó là huyết áp thấp ạ. Thì bạn có thể dùng thêm cái thảo dược này để hỗ trợ cho cái vấn đề này của mình nhé. Thank you for the person who typed that for us. Cảm ơn. It doesn't say a name, it just says Facebook user. Yeah. Thì trên cái phần comment này mình không có đọc được tên của các bạn đang comment vào, nên là mình chỉ biết là đây là một cái người dùng Facebook thôi. Nên cảm ơn bạn đã đánh máy vào nha. But you definitely don't want to use licorice root if you have high blood pressure. That's only for people with low blood pressure. Nhưng bạn lưu ý là đây là cái thảo dược chỉ dành cho người huyết áp thấp nhé. Còn nếu mà huyết áp cao thì không dùng cái này. Cái này là nó chỉ dành cho huyết áp thấp thôi. Còn so I would imagine there's another herb for the high blood pressure, right? And is it also relate to the adrenal gland? Yeah, adrenals and kidneys are the big issue with the blood pressure problems. So either they're too weak or the inflammation and the cholesterol in the body is too high, causing a high blood pressure. So it's a case of cleansing and lowering the inflammation, lowering the cholesterol, and strengthening the adrenal and kidneys. Thì cái vấn đề liên quan đến huyết áp này thì cơ bản đấy là do cái tuyến thượng thận và thận của mình quá bị sung huyết, bị sưng tấy và bị tắc nghẽn chất thải bạch huyết, cho nên là cơ bản là chúng ta sẽ phải giúp cho hai cái tuyến này, tuyến thượng thận và thận mở được thải độc và giảm được sưng tấy và tắc nghẽn, thì nó sẽ bắt đầu điều hòa lại cái tuần hoàn máu của chúng ta. Okay. One person actually asked me to answer another question. I forgot about it because we had so many here, but she was just asking about potato
is that good for constipation? And the answer would be no. Potato is very congestive, and it's a starch, a complex sugar, so it's stressful for the body. If you have constipation, much better things would be prune juice, or beetroot juice is very effective at helping with constipation. Thì Greg vừa mới trả lời một cái câu hỏi mà bạn ấy nhận được về việc đó là khoai tây có phải là một đồ ăn nhuận tràng hay không, và có nên ăn khoai tây để mà giúp đi ngoài được nhuận và thường xuyên hơn hay không, bởi vì bạn ấy đọc ở đâu đó thấy ghi là khoai tây nhuận tràng. Thì câu trả lời đây là không. Khoai tây thì nó vẫn là một cái tinh bột rất là phức tạp, khó tiêu, và nó tạo từ tinh bột đã tạo nên lượng đường và gây nên cái vấn đề về tiêu hóa lẫn về cái đường huyết. Thế nên là chúng ta nếu như mà muốn nhuận tràng thì nên tìm những cái loại trái cây hoặc thảo dược. Thì ví dụ như trái cây đó là các cái loại mận chẳng hạn, prunes. Prunes không biết tiếng Việt có phải là mận không, nhưng mà mình thấy quả prunes ở bên nước ngoài nó cái quả giống quả mận dài dài màu tím đen này, ngọt ngọt. Prunes and what? Sorry. And beetroot right? Và củ dền. Củ dền rất là tốt cho việc nhuận tràng. Thì chúng ta có thể tìm đến những cái loại trái cây và thảo dược thì sẽ tốt hơn. Chứ còn khoai tây thì thực ra nó vẫn là tinh bột thôi, và chắc mọi người nói là nhuận thì chỉ là nhuận hơn ví dụ cơm trắng thôi, chứ còn không phải là loại dùng để mà nhuận tràng. Okay. Can we just answer one more question? There are a lot left. Yeah, I was going to say to everyone, thank you so much for coming. It's really wonderful that so many people came, and I'm sorry if we didn't get to your question. I would just advise you, we'll do it again next week on Sunday, and come early, because the questions is first come, first serve. So come early and we'll try to answer it for you. So is that a no? Oh no, we'll do one more, but if you can explain about the other people. Mình vừa mới nói là thực ra còn rất là nhiều câu hỏi mà mình thấy ở trong comment á, thì nhưng mà cái thời gian thì cũng có hạn, nên là bây giờ chúng ta sẽ đi vào một câu hỏi cuối cùng của buổi hôm nay, đúng không ạ? Và còn những câu hỏi còn lại á, thì có lẽ là mình hy vọng là Greg sẽ trả lời trên phần comment tin nhắn của cái video này sau buổi hôm nay. Và câu hỏi nào mà bạn ấy cảm thấy là trùng lặp hoặc là có nhiều người hỏi thì chúng ta sẽ để lại vào những cái buổi livestream tiếp theo. Và mình cũng đang vận động bạn ấy là sẽ làm livestream vào tối chủ nhật hàng tuần. Các bạn thấy có được không? Tối chủ nhật thì thường có vẻ như mọi người cũng đang nghỉ ngơi rồi là chuẩn bị cho tuần mới và có thời gian để mà đọc mà nghe những cái thông tin hữu ích, phải không ạ? Nếu như mà các bạn cảm thấy tối chủ nhật là phù hợp thì biểu quyết giúp mình nhé. Đấy thì chúng ta đi vào câu hỏi cuối cùng của buổi hôm nay đi. Đó là mình được biết nước chanh làm cho dạ dày cồn cào. Vậy không biết thải độc bằng chanh thì như thế nào ạ? So this question is about lemon juice, because what we, Vietnamese mostly, heard about lemon is very acidic, and it would make the stomach painful or problematic for the stomach. So can we use the lemon juice for detox? So people are concerned about this. Absolutely. Great question, whoever that is. Thank you. Lemon is one of the best. So the top two, the camera's here. The top two detoxifiers are lemons and grapes. So lemon juice is excellent. A lot of people do what's called the master cleanse. So it's lemon juice with cayenne pepper powder, and some maple sugar, I believe, to sweeten it. And they drink that, and you can do that for up to 10 days. It's very, very excellent. I'll let you translate that, and then I'll do pure lemon juice or with water as well? No, pure lemon juice. You can dilute it if you want, but stronger is with the lemon. And then they use a bit of maple syrup for some sweetening. Thì cái chanh, nước chanh là một thứ thải độc vô cùng tốt, và nó là một trong hai loại thải độc mạnh nhất, đó là nho là thứ nhất và thứ hai là chanh. Thì có một cái chương trình thải độc rất là nổi tiếng và rất là hiệu quả mà gọi là Master Cleanse. Thì trong đó là chúng ta sẽ dùng nước cốt chanh này hòa với lại một ít ớt bột cayenne này và gọi là cái gì nhỉ? Maple citrus là cái mật của lá phong thì phải. Mật làm từ lá phong thì nó có cái vị ngọt, và chúng ta
hòa thành một cái nước uống. Cốt chanh này có thể là nguyên chất hoặc có thể hòa với một chút nước nữa, tùy vào cái khẩu vị và cái khả năng của mỗi người thôi. Thì cái chương trình Master Cleanse này có thể làm lên tới 10 ngày và nó là cái chương trình thải độc, chữa lành cực kỳ mạnh và cực kỳ tốt. Thì so the lemon juice wouldn't disturb I was the just about stomach. to. I was just about to get to that. I didn't want to give you too much to translate at one Okay. time. So lemons can feel acidic, but actually they're alkalizing because it's not. It's what's on the inside. So they're full of alkaline minerals. So they're very rich in potassium and what do you call it? Magnesium. So the alkalizing minerals are very rich in that. So that's what makes it an alkaline fruit. So don't Okay. worry about that. The only case that it would be a problem with is possibly people with stomach ulcers. Then maybe it would be a better idea to use something else like watermelon juice. But if you have open ulcers, sores in the stomach, then maybe avoid lemon juice. Ok. Thế thì cái vấn đề mà bạn hỏi đó là nếu như mà bị dạ dày á, thì có nên dùng nước chanh để thải độc hay không? Thì thực ra nước chanh là có cái tính kiềm tính rất cao. Chúng ta nghĩ rằng nó chua thì là tính axit. Cái vị này là vị axit, nhưng mà cái chất cốt lõi của nó lại là rất nhiều khoáng chất và nó rất kiềm tính. Và vì thế nên là nước chanh rất lành cho việc thải độc và giúp chữa lành rất là nhanh. Tuy nhiên là chúng ta sẽ phải lưu ý rằng là cái dạ dày của chúng ta nếu như là đang có cái vấn đề lở loét dạ dày thì chúng ta không nên dùng nước chanh vì nó sẽ sót, sẽ đau. Và mà chúng ta chuyển sang một cái loại gì đó ngọt lành tính hơn, dễ uống hơn, ví dụ như là nước dưa hấu. Thế còn nếu như mà là dạ dày không bị lở loét thì nó sẽ không có vấn đề gì cả. Có thể chúng ta sẽ thấy cồn cào bởi vì chúng ta quen ăn cơm ăn thịt cho nó đầy bụng lên rồi, nên là kể cả không ăn gì chúng ta cũng thấy cồn cào thôi, hoặc là ăn cái gì vào chúng ta cũng có thể thấy nó hơi khác. Thì nó một phần nó là cái thói quen tiêu hóa. Thì hy vọng rằng là câu trả lời này nó cũng giúp cho bạn yên tâm hơn và hiểu rõ hơn về cái tính chất của chanh này, rất là tốt cho việc thải độc và chữa lành. Is there anything you want to add? Just someone said, "Are you coming to Ho Chi Minh City sometime?" And I said, "Maybe. I don't have planned anytime soon, but I love Ho Chi Minh." And just a few people said, "Thank you for the live stream." So thank you for coming, I should say. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã tham gia vào buổi ngày hôm nay. Thì bạn Greg hiện giờ đang ở Hà Nội, tuy nhiên là đến đầu tháng 9 là bạn đã chuyển vào Đà Nẵng, và có lẽ là sẽ có dịp bạn ấy cũng vào Hồ Chí Minh, bởi vì có một cái comment là không biết là bạn có vào Hồ Chí Minh hay không. Thì vâng ạ, livestream này sẽ được lưu lại ở trên group thải độc tái tạo sức khỏe để các bạn có thể xem lại này và chia sẻ nó đến với nhiều người hơn. Mình nghĩ rằng những câu hỏi và những câu trả lời này sẽ rất là có tác dụng, có giúp cho nhiều người vững tâm hơn và có những cái kiến thức cụ thể và hiệu quả hơn trong cái quá trình tìm đến việc ăn thô, việc thải độc chữa lành này. Và rất cảm ơn các bạn đã tham gia vào buổi livestream ngày hôm nay, rất là đông vui và nhiều câu hỏi rất là thú vị, và tiếc là chúng ta chưa giải quyết được hết tất cả những cái câu hỏi này. Tuy nhiên chúng ta còn có rất nhiều buổi mà chúng ta sẽ gặp nhau trong cái chuỗi livestream thường kỳ này mà Greg sẽ lên sóng, và chúng ta cũng sẽ thường xuyên trao đổi với nhau ở trên group thải độc tái tạo sức khỏe, đúng không ạ? Chúng ta chia sẻ những thông tin hữu ích và Greg sẽ trực tiếp trả lời trên đó. Và đồng thời thì rất là mong rằng các bạn cũng sẽ mời những cái người quen, bạn bè nếu như quan tâm đến chủ đề này tham gia vào group để cùng nhau chúng ta lan tỏa những cái thông tin hữu ích này, và cùng nhau giúp cho chính mình, giúp cho người thân của mình và những người mình quan tâm trong xã hội này sống mạnh khỏe hơn và bình an hơn trong cuộc sống này. Và cảm ơn các bạn rất nhiều. Và Greg vừa rồi cũng đã cảm ơn rồi đấy ạ, thì mình đang thay lời thôi. Thì chúc các bạn có một buổi tối thật vui và một tuần mới thật là nhiều niềm vui và hạnh phúc. Chào các bạn và hẹn gặp lại trong một buổi gần nhất ạ. Có lẽ là chốt vào chủ nhật hàng tuần. I always forget it's this side. So love for everyone. I hope you guys have a great weekend, and thanks so much for choosing to spend the last hour with us on your weekend. It means a lot. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian cuối tuần quý báu mà tham gia buổi ngày hôm nay. Chào các bạn.